Absenteeism in Nursing, a longitudinal study. Absence from work is a costly and disruptive problem for any organization. The cost of absenteeism in Australia has been put at 1.8 million hours per day or $1,400 million annually. The study reported here was conducted in the Prince William Hospital in Brisbane, Australia, where, prior to this time, few active steps had been taken to measure, understand or manage the occurrence of absenteeism. Nursing absenteeism. A prevalent attitude amongst many nurses in the group selected for study was that there was no reward or recognition for not utilizing the paid sick leave entitlement allowed them in their employment conditions. Therefore, they believed they may as well take the days off, sick or otherwise. Similar attitudes have been noted by James, 1989, who noted that sick leave is seen by many workers as a right, like annual holiday leave. Miller and Norton, 1986, in their survey of 865 nursing personnel, found that 73% felt they should be rewarded for not taking sick leave, because some employees always use their sick leave. Further, 67% of nurses felt that administration was not sympathetic to the problems shift work causes to employees' personal and social lives. Only 53% of the respondents felt that every effort was made to schedule staff fairly. In another longitudinal study of nurses working in 2 Canadian hospitals, Hackett by Shaw and Guion, 1989, examined the reasons why nurses took absence from work. The most frequent reason stated for absence was minor illness to self. Other causes, in decreasing order of frequency, were illness in family, family social function, work to do at home and bereavement. Method. In an attempt to reduce the level of absenteeism amongst the 250 registered and enrolled nurses in the present study, the Prince William management introduced 3 different, yet potentially complementary, strategies over 18 months. Strategy 1, Non-Financial, Material, Incentives. Within the established wage and salary system it was not possible to use hospital funds to support this strategy. However, it was possible to secure incentives from local businesses, including free passes to entertainment parks, theaters, restaurants, etc. At the end of each roster period, the ward with the lowest absence rate would win the prize. Strategy 2, Flexible fair rostering. Where possible, staff were given the opportunity to determine their working schedule within the limits of clinical needs. Strategy 3, Individual absenteeism and. Each month, managers would analyze the pattern of absence of staff with excessive sick leave, greater than 10 days per year for full-time employees. Characteristic patterns of potential voluntary absenteeism such as absence before and after days off, excessive weekend and night duty absence and multiple single days off were communicated to all ward nurses and then, as necessary, followed up by action. Results. Absence rates for the 6 months prior to the incentive scheme ranged from 3.69% to 4.32%. In the following 6 months they ranged between 2.87% and 3.96%. This represents a 20% improvement. However, analyzing the absence rates on a year-to-year basis, the overall absence rate was 3.60% in the first year and 3.43% in the following year. This represents a 5% decrease from the first to the second year of the study. A significant decrease in absence over the 2-year period could not be demonstrated. Discussion. The non-financial incentive scheme did appear to assist in controlling absenteeism in the short term. As the scheme progressed it became harder to secure prizes and this contributed to the program's losing momentum and finally ceasing. There were mixed results across wards as well. For example, in wards with staff members who had long-term genuine illness, there was little chance of winning, and to some extent the staff on those wards were disempowered. Our experience would suggest that the long-term effects of incentive awards on absenteeism are questionable. Over the time of the study, staff were given a larger degree of control in their rosters.
This led to significant improvements in communication between managers and staff. A similar effect was found from the implementation of the third strategy. Many of the nurses had not realized the impact their behavior was having on the organization and their colleagues, but there were also staff members who felt that talking to them about their absenteeism was picking on them, and this usually had a negative effect on management-employee relationships. Conclusion. Although there has been some decrease in absence rates, no single strategy or combination of strategies has had a significant impact on absenteeism per se. Notwithstanding the disappointing results, it is our contention that the strategies were not in vain. A shared ownership of absenteeism and a collaborative approach to problem solving has facilitated improved cooperation and communication between management and staff. It is our belief that this improvement alone, while not tangibly measurable, has increased the ability of management to manage the effects of absenteeism more effectively since this study. Sự vắng mặt trong nghề điều dưỡng. Nghỉ làm là một vấn đề gây gián đoạn và tốn kém cho bất kỳ tổ chức nào. Phí tổn từ sự vắng mặt thường xuyên ở Australia đã đạt mức 1,8 triệu giờ mỗi ngày hoặc 1.400 triệu đô la mỗi năm. Nghiên cứu sau đây được thực hiện ở Bệnh viện Prince William tại Brisbane, Australia, nơi mà trước đây gần như không có biện pháp tích cực nào để tính toán, tìm hiểu hay quản lý tình trạng vắng mặt thường xuyên của nhân viên. Thái độ thường thấy ở nhiều y tá thuộc nhóm được lựa chọn nghiên cứu là không có phần thưởng hay sự công nhận nào khi họ không tận dụng quyền nghỉ bệnh, có lương được đề cập trong hợp đồng lao động. Vậy nên họ tin là không có lý do gì họ lại không xin nghỉ vài ngày dù là có bệnh hay không. James 1989 cũng ghi nhận thái độ tương tự khi ông nhận thấy nhiều công nhân xem việc xin nghỉ bệnh là một thứ quyền, tương tự như số ngày phép hàng năm. Trong một nghiên cứu về 865 nhân viên y tá, Miller và Norton 1986 đã phát hiện ra rằng 73% y tá cho rằng họ nên được thưởng vì không nghỉ bệnh, bởi một số y tá khác luôn tận dụng quyền nghỉ bệnh của mình. Thêm vào đó, 67% y tá cảm thấy cấp quản lý không cảm thông với những vấn đề mà việc làm theo ca gây ra cho đời sống cá nhân, xã hội của người lao động. Chỉ có 53% số y tá được hỏi cảm thấy mỗi nỗ lực đưa ra là nhằm xếp lịch làm cho nhân viên một cách công bằng. Trong một nghiên cứu theo thời gian khác về các y tá làm việc tại hai bệnh viện ở Canada, PCO và Guiton 1989 điều tra lý do vì sao y tá không đi làm. Lý do phổ biến nhất là vì bản thân bị một số bệnh lặt vặt. Các nguyên nhân khác theo thứ tự giảm dần gồm gia đình có người bị bệnh, rắc rối trong gia đình hoặc trong quan hệ xã hội, bệnh việc nhà và có tang gia. Trong nỗ lực giảm mức độ vắng mặt của 250 y tá đăng ký tham gia nghiên cứu, cấp quản lý của Bệnh viện Prince William đã đưa ra 3 chiến lược khác biệt nhưng có khả năng bổ trợ lẫn nhau trong vòng 18 tháng. Chiến lược 1. Động lực phi tài chính, vật chất. Với hệ thống lương bổng đã xác lập, sẽ không thể sử dụng nguồn quỹ của bệnh viện để hỗ trợ chiến lược này. Tuy nhiên, bệnh viện vẫn có thể tìm kiếm nguồn động lực từ các doanh nghiệp địa phương, chẳng hạn như miễn giá vé vào công viên giải trí, rạp phim, nhà hàng, v.v. Hết thời gian làm việc theo bảng phân công, bộ phận nào có tỷ lệ vắng mặt thấp nhất sẽ giành được phần thưởng. Chiến lược 2. Lịch làm việc linh hoạt, công bằng. Bất cứ khi nào có thể, nhân viên nên có cơ hội được tự quyết định lịch làm việc của mình trong khuôn khổ nhu cầu của bệnh viện. Chiến lược 3. Mỗi tháng, người quản lý sẽ phân tích mô thức vắng mặt của các nhân viên có số ngày nghỉ bệnh quá mức, nhiều hơn 10 ngày mỗi năm đối với nhân viên làm toàn thời gian. Các mô thức đặc trưng về sự vắng mặt tự nguyện như vắng trước hoặc sau các ngày nghỉ, nghỉ cuối tuần quá mức, vắng ca trực đêm và nghỉ nhiều ngày riêng lẻ sẽ được thông báo đến đội ngũ y tá thuộc tất cả phòng ban, và sau đó, nếu thấy cần thiết thì bệnh viện có thể có động thái giải quyết.
Tỷ lệ nghỉ làm trong 6 tháng trước khi áp dụng kế hoạch thúc đẩy dao động từ 3,69% đến 4,32%. Trong 6 tháng sau đó, con số này dao động từ 2,87% đến 3,96%. Điều này có nghĩa là tình hình đã được cải thiện đến 20%. Tuy nhiên, khi phân tích tỷ lệ vắng mặt theo từng năm thì ta lại thấy nó biến chuyển từ 3,60% trong năm đầu tiên sang 3,43% trong năm kế tiếp. Như vậy, nếu so sánh 2 năm tiến hành nghiên cứu thì tỷ lệ vắng mặt chỉ giảm có 5%. Chúng ta không thể kết luận về một sự cải thiện đáng kể tỷ lệ vắng mặt trong giai đoạn 2 năm. Kế hoạch thúc đẩy bằng động lực phi tài chính dường như đã giúp kiểm soát tạm thời tình trạng cố ý vắng mặt. Theo thời gian, ngày càng khó để duy trì giải thưởng và đây là nguyên nhân vì sao chương trình bắt đầu bị chững lại và cuối cùng là kết thúc. Kết quả thu được từ các bộ phận của bệnh viện cũng rất khác nhau. Ví dụ như phòng ban nào có nhân viên thật sự bị bệnh mãn tính thì đương nhiên họ sẽ ít có cơ hội giành chiến thắng. Và xét theo khía cạnh nào đó thì nhân viên ở những phòng ban này cũng bị tác động tiêu cực. Kinh nghiệm của chúng tôi cho thấy tác động lâu dài của phần thưởng thúc đẩy lên tình trạng cố tình nghỉ làm là điều cần phải xem xét lại. Trong thời gian nghiên cứu, nhân viên được quyền kiểm soát nhiều hơn lịch làm việc của mình. Điều này giúp gia tăng đáng kể sự liên lạc, giao tiếp giữa nhân viên và người quản lý. Hiệu ứng tương tự cũng xuất hiện khi áp dụng chiến lược thứ 3. Nhiều y tá chưa nhận thức được rằng hành vi, thái độ của họ có tác động như thế nào đến tổ chức và đồng nghiệp. Nhưng cũng có một bộ phận y tá cảm thấy nói về tình trạng nghỉ của họ cũng tức là soi mói, chỉ trích họ. Và điều này thường gây tác động bất lợi cho mối quan hệ giữa nhân viên với cấp quản lý. Mặc dù tỷ lệ vắng mặt đã giảm đi đôi chút, nhưng không có chiến lược riêng lẻ hoặc kết hợp nào tác động đáng kể đến bản thân tình trạng cố tình nghỉ làm. Mặc cho những kết quả đáng thất vọng ấy, chúng tôi vẫn cho rằng 3 chiến lược trên đều không phải vô ích. Việc chia sẻ về tình trạng vắng mặt và cách tiếp cận mang tính hợp tác để giải quyết vấn đề đã tạo điều kiện nâng cao sự hợp tác và liên lạc giữa nhân viên với cấp quản lý. Chúng tôi tin rằng bản thân sự cải thiện này, dù không thể đo đạc một cách cụ thể, sẽ giúp cấp quản lý tăng khả năng kiểm soát tình trạng nghỉ làm một cách hiệu quả hơn sau giai đoạn nghiên cứu. The motor car. There are now over 700 million motor vehicles in the world, and the number is rising by more than 40 million each year. The average distance driven by car users is growing too, from 8 kilometers a day per person in Western Europe in 1965 to 25 kilometers a day in 1995. This dependence on motor vehicles has given rise to major problems, including environmental pollution, depletion of oil resources, traffic congestion and safety. While emissions from new cars are far less harmful than they used to be, city streets and motorways are becoming more crowded than ever, often with older trucks, buses and taxis, which emit excessive levels of smoke and fumes. This concentration of vehicles makes air quality in urban areas unpleasant and sometimes dangerous to breathe. Even Moscow has joined the list of capitals afflicted by congestion and traffic fumes. In Mexico City, vehicle pollution is a major health hazard. Until 100 years ago, most journeys were in the 20 kilometers range, the distance conveniently accessible by horse. Heavy freight could only be carried by water or rail. The invention of the motor vehicle brought personal mobility to the masses and made rapid freight delivery possible over a much wider area. Today about 90% of inland freight in the United Kingdom is carried by road. Clearly the world cannot revert to the horse-drawn wagon. Can it avoid being locked into congested and polluting ways of transporting people and goods? In Europe most cities are still designed for the old modes of transport. Adaptation to the motor car has involved adding ring roads, one-way systems and parking lots. In the United States, more land is assigned to car use than to housing. Urban sprawl means that life without a car is next to impossible. Mass use of motor vehicles has also killed or injured millions of people.
Other social effects have been blamed on the car, such as alienation and aggressive human behavior. A 1993 study by the European Federation for Transport and Environment found that car transport is 7 times as costly as rail travel in terms of the external social costs at sea, such as congestion, accidents, pollution, loss of cropland and national habitats, depletion of oil resources, and so on. Yet cars easily surpass trains or buses as a flexible and convenient mode of personal transport. It is unrealistic to expect people to give up private cars in favor of mass transit. Technical solutions can reduce the pollution problem and increase the fuel efficiency of engines. But fuel consumption and exhaust emissions depend on which cars are preferred by customers and how they are driven. Many people buy larger cars than they need for daily purposes or waste fuel by driving aggressively. Besides, global car use is increasing at a faster rate than the improvement in emissions and fuel efficiency which technology is now making possible. Some argue that the only long-term solution is to design cities and neighborhoods so that car journeys are not necessary, all essential services being located within walking distance or easily accessible by public transport. Not only would this save energy and cut carbon dioxide emissions, it would also enhance the quality of community life, putting the emphasis on people instead of cars. Good local government is already bringing this about in some places. But few democratic communities are blessed with the vision, and the capital, to make such profound changes in modern lifestyles. A more likely scenario seems to be a combination of mass transit systems for travel into underground cities, with small low-emission cars for urban use and larger hybrid or lean-burn cars for use elsewhere. Electronically tolled highways might be used to ensure that drivers pay charges geared to actual road use. Better integration of transport systems is also highly desirable, and made more feasible by modern computers. But these are solutions for countries which can afford them. In most developing countries, old cars and old technologies continue to predominate. Tản mạn về xe hơi. Hiện nay có hơn 700 triệu xe cơ giới trên thế giới và con số này tăng hơn 40 triệu mỗi năm. Khoảng cách trung bình do người sử dụng xe hơi cũng đang tăng nhanh, từ 8 km một ngày mỗi người ở miền Tây châu Âu vào năm 1965 đến 25 km một ngày vào năm 1995. Sự phụ thuộc trên các phương tiện cơ giới này đã làm tăng phát sinh các vấn đề lớn, bao gồm ô nhiễm môi trường, cạn kiệt nguồn dầu, gây ùn tắc và an toàn giao thông. Trong khi lượng khí thải từ các xe hơi mới ít có hại hơn trước đây, thì đường phố và đường cao tốc đang ngày càng trở nên đông đúc hơn bao giờ hết. Thường là những xe tải cũ, xe buýt và taxi sẽ thải ra rất nhiều khói. Với mức độ xe này sẽ làm cho chất lượng không khí tại các khu vực đô thị khó chịu và đôi khi nguy hiểm để thở. Thậm chí Moscow đã gia nhập danh sách các thủ đô bị ảnh hưởng bởi tình trạng tắc nghẽn giao thông và khói. Tại Mexico City, ô nhiễm xe là một nguy cơ lớn về sức khỏe. Cho đến 100 năm trước, hầu hết chuyến đi đều trong phạm vi 20 km, một khoảng cách thuận tiện khi đi bằng ngựa. Vận tải hàng nặng chỉ có thể được thực hiện bằng đường thủy hoặc đường sắt. Việc phát minh ra xe động cơ đã mang tính di động cá nhân cho mọi người và thực hiện việc giao hàng vận chuyển nhanh nhất có thể trên một khu vực rộng lớn hơn nhiều. Ngày nay, khoảng 90% tổng số vận chuyển nội địa tại Vương quốc Anh được thực hiện bằng đường bộ. Rõ ràng thế giới không thể trở lại bằng các toa xe ngựa kéo, vậy chúng ta có thể tránh việc bị nhốt trong các cảnh tắc đường và ô nhiễm do vận chuyển người và hàng hóa hay không? Tại châu Âu, hầu hết các thành phố vẫn còn được thiết kế theo kiểu giao thông vận tải cũ kỹ. Việc thích ứng với xe cơ giới có liên quan đến việc bổ sung thêm các đường vành đai, các hệ thống đường một chiều và bãi đỗ xe. Tại Hoa Kỳ người ta dùng nhiều đất cho việc sử dụng xe hơi hơn là cho nhà ở. Phát triển đô thị có nghĩa là cuộc sống không xe là gần như không thể. Việc sử dụng hàng loạt các xe có động cơ cũng làm hàng triệu người chết.
hay bị thương. Các tác động xã hội khác cũng đổ lỗi cho việc dùng xe như hành vi tha hóa và hung hăng của con người. Một nghiên cứu năm 1993 của Liên đoàn châu Âu về giao thông vận tải và môi trường cho thấy vận chuyển bằng xe tốn kém gấp 7 lần nếu vận chuyển bằng đường sắt. Về chi phí xã hội bên ngoài, nó đòi hỏi như nạn ùn tắc, tai nạn, ô nhiễm, mất đất canh tác và môi trường sống tự nhiên, sự suy giảm của nguồn dầu mỏ và nhiều thứ khác. Tuy nhiên, xe hơi dễ dàng vượt qua xe lửa hay xe buýt về tính linh hoạt và thuận tiện khi giao thông cá nhân. Do đó, việc mong mọi người bỏ xe tư nhân để có lợi cho vận tải công cộng là điều phi thực tế. Các giải pháp kỹ thuật có thể làm giảm các vấn đề ô nhiễm môi trường và tăng hiệu quả nhiên liệu của động cơ, nhưng việc tiêu thụ nhiên liệu và việc thải khí thải phụ thuộc vào việc loại xe nào khách hàng ưa chuộng và cách họ lái như thế nào. Nhiều người mua xe lớn hơn so với cần thiết cho mục đích hàng ngày hay lãng phí nhiên liệu bằng cách lái xe rất hung hăng. Bên cạnh đó, việc sử dụng xe hơi toàn cầu đang gia tăng với tốc độ nhanh hơn so với những cải tiến trong khí thải và tiết kiệm nhiên liệu khi mà công nghệ bây giờ có thể làm tốt hơn. Một số cho rằng giải pháp lâu dài duy nhất là thiết kế các thành phố và khu vực lân cận để các chuyến xe là không cần thiết. Tất cả các dịch vụ thiết yếu được nằm trong khoảng cách đi bộ hoặc dễ dàng truy cập bằng giao thông công cộng. Điều này không chỉ sẽ tiết kiệm năng lượng và giảm lượng thải khí carbon dioxide mà nó còn nâng cao chất lượng cuộc sống cộng đồng, tập trung vào con người thay vì xe cộ. Ở một số nơi, chính quyền địa phương đã làm được việc này, nhưng một vài cộng đồng dân chủ được thiên nhiên ưu đãi với tầm nhìn và vốn để tạo ra những thay đổi sâu sắc trong lối sống hiện đại. Một kịch bản nhiều khả thi hơn có vẻ là một sự kết hợp của các hệ thống giao thông công cộng để di chuyển vào và xung quanh thành phố với các xe nhỏ thải ít khói để sử dụng ở đô thị và các xe lai lớn hơn và thải khói nhiều hơn để sử dụng ở những nơi khác. Các đường cao tốc thu phí điện tử có thể được sử dụng để đảm bảo các tài xế nộp phí để có thể sử dụng đường bộ thực sự. Việc tích hợp các hệ thống giao thông vận tải tốt hơn cũng được thực hiện khả thi và tốt hơn bởi các máy tính hiện đại. Nhưng đây chỉ là những giải pháp đối với những nước có khả năng. Trong hầu hết các nước đang phát triển, những chiếc xe cũ và công nghệ cũ vẫn tiếp tục chiếm ưu thế. Keyless Society. Students who want to enter the University of Montreal's athletic complex need more than just a conventional ID card. Their identities must be authenticated by an electronic hand scanner. In some California housing estates, a key alone is insufficient to get someone in the door. His or her voice print must also be verified. And soon, customers at some Japanese banks will have to present their faces for scanning before they can enter the building and withdraw their money. All of these are applications of biometrics, a little-known but fast-growing technology that involves the use of physical or biological characteristics to identify individuals. In use for more than a decade at some high-security government institutions in the United States and Canada, biometrics are now rapidly popping up in the everyday world. Already, more than 10,000 facilities, from prisons to daycare centers, monitor people's fingerprints or other physical parts to ensure that they are who they claim to be. Some 60 biometric companies around the world pulled in at least $22 million last year, and that grand total is expected to mushroom to at least $50 million by 1999. Biometric security systems operate by storing a digitized record of some unique human feature. When an authorized user wishes to enter or use the facility, the system scans the person's corresponding characteristics and attempts to match them against those on record. Systems using fingerprints, hands, voices, irises, retinas and faces are already on the market. Others using typing patterns and even body odors are in various stages of development. Fingerprint scanners are currently the most widely deployed type of biometric application, thanks to their growing use over the last 20 years by law enforcement agencies.
16 American states now use biometric fingerprint verification systems to check that people claiming welfare payments are genuine. In June, politicians in Toronto voted to do the same, with a pilot project beginning next year. To date, the most widely used commercial biometric system is the Hạnh, a type of hand scanner which reads the unique shape, size and irregularities of people's hands. Originally developed for nuclear power plants, the Hạnh received its big break when it was used to control access to the Olympic Village in Atlanta by more than 65,000 athletes, trainers and support staff. Now there are scores of other applications. Around the world, the market is growing rapidly. Malaysia, for example, is preparing to equip all of its airports with biometric face scanners to match passengers with luggage. And Japan's largest maker of cash dispensers is developing new machines that incorporate iris scanners. The first commercial biometric, a hand reader used by an American firm to monitor employee attendance, was introduced in 1974. But only in the past few years has the technology improved enough for the prices to drop sufficiently to make them commercially viable. When we started 4 years ago, I had to explain to everyone what a biometric is, says one marketing expert. Now, there's much more awareness out there. Not surprisingly, biometrics raise thorny questions about privacy and the potential for abuse. Some worry that governments and industry will be tempted to use the technology to monitor individual behavior. If someone used your fingerprints to match your health insurance records with a credit card record showing you regularly bought lots of cigarettes and fatty foods, says one policy analyst, you would see your insurance payments go through the roof. In Toronto, critics of the welfare fingerprint plan complained that it would stigmatize recipients by forcing them to submit to a procedure widely identified with criminals. Nonetheless, support for biometrics is growing in Toronto as it is in many other communities. In an increasingly crowded and complicated world, biometrics may well be a technology whose time has come. Một xã hội không chìa khóa, sinh viên muốn vào Đại học Complex Athletic Montreal cần nhiều hơn chỉ một thẻ ID thông thường. ID của họ phải được chứng thực bởi một máy quét tay điện tử. Trong một số khu nhà ở California, chìa khóa là không đủ để ngăn trộm vào nhà. Giọng nói của chủ nhà cũng phải được xác nhận. Và chẳng lâu sau, khách hàng tại một số ngân hàng Nhật Bản sẽ phải dùng khuôn mặt của họ để quét trước khi họ có thể đi vào tòa nhà và rút tiền của mình. Tất cả những thứ trên là các ứng dụng sinh trắc học, một công nghệ ít được biết đến nhưng đang phát triển rất nhanh, có liên quan đến việc sử dụng các đặc tính vật lý hoặc sinh học để xác định cá nhân, được sử dụng trong hơn một thập niên qua ở một số cơ quan chính phủ an ninh cao ở Hoa Kỳ và Canada. Sinh trắc học cũng nhanh chóng xuất hiện trong thế giới hàng ngày. Đã có hơn 10.000 tổ chức, từ nhà tù đến các trung tâm chăm sóc sức khỏe, đã dùng dấu vân tay hoặc các bộ phận cơ thể khác để theo dõi người dân và đảm bảo rằng họ là những người được yêu cầu phải có. Khoảng 60 công ty sinh trắc học trên thế giới đã kiếm được ít nhất là 22 triệu đô năm ngoái và họ dự kiến sẽ sinh lợi thêm để ít nhất 50 triệu đô vào năm 1999. Hệ thống an ninh sinh học hoạt động bằng cách lưu thông tin số hóa của một số tính năng độc đáo của con người. Khi một người dùng được ủy quyền muốn nhập hoặc sử dụng tính năng này, hệ thống sẽ quét các đặc điểm tương ứng của người đó và cố gắng kết hợp chúng với hồ sơ đã lưu. Hệ thống sử dụng dấu vân tay, bàn tay, tiếng nói, tròng mắt, võng mạc và khuôn mặt đã có trên thị trường. Những loại khác sử dụng các mẫu đánh máy và thậm chí mùi cơ thể đang trong giai đoạn phát triển khác nhau. Máy quét vân tay hiện nay là loại được triển khai rộng rãi nhất của ứng dụng sinh trắc học. Nhờ việc sử dụng ngày càng tăng của chúng trong vòng 20 năm qua ở các cơ quan bảo vệ pháp luật, 16 bang của Mỹ hiện đang sử dụng hệ thống kiểm tra dấu vân tay sinh trắc học để kiểm tra xem những người xin tiền trợ cấp đúng hay không. Trong tháng 6, các chính trị gia ở Toronto đã bỏ phiếu để làm tương tự như vậy với một dự án thí điểm bắt đầu từ năm tới.
Cho đến nay được sử dụng rộng rãi nhất hệ thống sinh trắc học thương mại là máy chìa khóa tay Hạnh, một loại máy quét bàn tay mà có thể đọc các hình dạng, kích thước và những bất thường duy nhất của bàn tay con người. Ban đầu được phát triển cho các nhà máy năng lượng hạt nhân, máy bàn tay này đã nhận được sự tán dương lớn lao khi nó được sử dụng để kiểm soát truy cập vào các làng Olympic ở Atlanta của hơn 65.000 vận động viên, huấn luyện viên và nhân viên hỗ trợ. Hiện nay đã có nhiều các ứng dụng khác ngoài máy bàn tay này rồi. Trên thế giới, thị trường này đang phát triển nhanh chóng. Ví dụ, Malaysia đang chuẩn bị để trang bị cho tất cả các sân bay với máy quét sinh trắc học để xác định khuôn mặt hành khách với hành lý, và nhà sản xuất máy rút tiền mặt lớn nhất của Nhật Bản đang phát triển các loại máy mới mà kết hợp với các máy quét mống mắt. Máy sinh trắc học thương mại đầu tiên, máy đọc bàn tay được sử dụng bởi một công ty Mỹ để giám sát chấm công của nhân viên, đã được giới thiệu vào năm 1974. Tuy nhiên, chỉ trong vài năm sau đã có công nghệ cải thiện đủ để giá giảm xuống đủ họ có khả năng thương mại. Khi chúng tôi bắt đầu cách đây 4 năm, tôi phải giải thích cho mọi người biết sinh trắc học là gì. Một chuyên gia tiếp thị nói, bây giờ thì nhiều người biết hơn rồi. Không ngạc nhiên, sinh trắc học đã đưa ra các câu hỏi hóc búa về sự riêng tư và tiềm năng cho việc lạm dụng. Một số người lo ngại rằng các chính phủ và ngành công nghiệp sẽ bị cám dỗ để sử dụng công nghệ này để giám sát hành vi cá nhân. Một chuyên gia phân tích chính sách nói, nếu ai đó sử dụng dấu vân tay của bạn để so sánh sự phù hợp hồ sơ bảo hiểm y tế của bạn với một hồ sơ tín dụng thẻ mà bạn thường xuyên mua rất nhiều thuốc lá và thực phẩm béo, thì bạn sẽ thấy các công ty thanh toán bảo hiểm của bạn sẽ rất giận. Ở Toronto, các nhà phê bình của kế hoạch quét vân tay cho việc phúc lợi phàn nàn rằng việc này sẽ bêu xấu người đi nhận bằng cách buộc họ tuân theo một thủ tục được xác định rộng rãi với bọn tội phạm. Tuy nhiên, hỗ trợ cho sinh trắc học đang được phát triển ở Toronto cũng như ở nhiều cộng đồng khác. Trong một thế giới ngày càng đông đúc và phức tạp, sinh trắc học có thể cũng là một công nghệ sớm muộn gì cũng phải đến.